Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình xin phép được chia sẻ kinh nghiệm trồng đu đủ trên sân thượng của mình. Đầu tiên về cây đu đủ giống, mình chọn những cây to, khỏe và đẹp, không bị bệnh. Đu đủ nếu đu đủ các bạn gieo hạt, các bạn nên gieo hạt ra một cái viên nén hoặc là cốc ươm nhỏ nhỏ. Sau đó các bạn tách ra, các bạn trồng nghiêng như mình đây, mình trồng nghiêng cây đu đủ đây với mục đích để là hãm chiều cao của cây. Nếu mà các bạn mua ở ngoài chợ về cây đu đủ nó quá to rồi thì các bạn cũng nên trồng ra một cái chậu, xong là các bạn đặt nằm này, các bạn đặt nằm như này để sau là đu đủ nó sẽ ngóc lên như này, là với mục đích là để hãm cái chiều cao của cây đu đủ. Sau đây là video clip chi tiết chia sẻ kinh nghiệm trồng đu đủ trên sân thượng của mình. Mời các bạn xem và tham khảo. Đầu tiên, đối với cây con nên chọn những cây to, khỏe và không bị bệnh. Như cái cây này của mình, lá rất là đẹp, màu sắc rất là tươi, rất là ok rồi. Cây con là đặt tiêu chuẩn rồi. Còn đối với đất trồng cây đu đủ thì mình chọn đất theo phương pháp trồng cây ăn quả ngắn ngày trên sân thượng. Mình đã có một bài viết riêng, một video clip riêng để chia sẻ cho các bạn cách chọn đất trồng cây ăn quả ngắn ngày trên sân thượng, thì mời các bạn tham khảo. Mình áp dụng y như thế thôi để trồng cây đu đủ, không có gì khác cả. Còn về thùng trồng thì mình xin khuyên các bạn trồng thùng từ 100 đến 150 lít trở lên. Như ở đây mình trồng thùng mình chế từ 2 thùng xốp to. Như đây là 2 thùng xốp to, mình cắt ở giữa này đi, xong mình ghép vào với nhau. Đây, mình ghép như thế này. Đấy, các bạn có thể hình dung ra. Đấy, mình cắt ở đoạn giữa đi, xong mình ghép 2 thùng vào với nhau, và sau đó mình quấn băng dính xung quanh để cho chắc thùng và không bị vỡ thùng khi cây đu đủ rất là to và khỏe về sau. Các bạn lưu ý một điều là khi trồng cây con đu đủ xuống thùng to là mình trồng nằm. Như ở đây, cây đu đủ con này mình đã cho nằm một lần rồi, thì như các bạn có thể nhìn thấy gốc cây đu đủ. Đây, mình đặt xuống. Đây, các bạn có thể nhìn thấy đó, gốc cây đu đủ nó hơi cong lên đấy. Hơi cong lên là mình đã cho cây đu đủ nó nằm xuống rồi. Bây giờ nó ngóc lên. Bây giờ mình trồng vào chậu to. Mình cũng trồng nằm. Mình trồng nằm như này này. Đấy, xong là để về sau là cây đu đủ nó ngóc lên với mục đích là để hãm độ cao cho cây đu đủ. Chứ mà cây đu đủ mà đã trồng ở trên sân thượng rồi, xong nó cao nữa thì gió to nó còn đổ ấy. Như 2 cây của mình đây, mình cũng trồng nằm như thế. Đây, các bạn có thể nhìn rất rõ ràng, thân nó nằm ra và chỉ đến một mức nào đó là sẽ có quả thôi. Chứ mình không trồng thẳng. Trồng thẳng về sau cây nó cao bằng 2 mét, 3 mét là cái chuyện bình thường. Nhưng mà đây mình trồng nằm, nó sẽ hãm được cái độ cao cho cây đu đủ. Các bạn nhớ là trồng cây đu đủ là trồng nằm nhá. Khi mình đã hãm độ cao một lần rồi, khi trồng ra cái cốc nhựa này, đánh ươm cây con, xong rồi từ cây con mình ươm ra cái cốc nhựa này tiếp, là một lần mình trồng nằm là hãm độ cao một lần rồi. Xong bây giờ mình trồng vào thùng to, bây giờ mình cho ra thùng to nữa, mình lại tiếp tục mình trồng nằm là hãm độ cao lần 2. Mình trồng nằm như này, các bạn lưu ý là nhớ vạch đất ở hai bên này ra. Trồng nằm, cứ trồng cái đu đủ nằm này, đổ thêm đất vào.
vun hai bên này ra, vậy mình vun chưa rộng, giờ mình vun thêm ra. Đấy, vun cho nó thoáng, trồng nằm ra. Đấy, trồng nằm nó sẽ hãm được độ cao cho cây đu đủ. Đấy, thế thôi, rất là đơn giản. Đây, sau cái chỗ đất này mình có thể xúc, mình đắp lên cái chỗ bầu gốc này là chắc. Vài bữa nữa là cây đu đủ nó ngóc lên, chiều cao của nó là sẽ bị hạn chế, sẽ nhanh ra hoa và nó đậu quả. Đấy, thế thôi, rất là đơn giản để các bạn có thể nhìn rõ hơn. Đó, mình trồng nằm ra. Đấy, trồng nằm ra, xong rồi sau nó sẽ ngóc dần lên này, như hai cây to của mình ấy. Nhưng mình không trồng thẳng đứng về sau là rất là cao. Mình xin nói lại một chút rằng là khi trồng cây con, các bạn nên một là trồng ra giữa thùng đây như mình trồng, hoặc là lùi lại một chút thì càng tốt. Tại vì là bây giờ mình mới để ý là khi hai cái đu đủ này mình trồng đầu tiên đây là mình trồng sát ở đây quá. Bây giờ cây đu đủ lớn lên nó cong, thì bây giờ đây là cây đu đủ nó sẽ bị dựa vào cái tấm alu này. Đây, cây này cũng bị này. Đấy, thì các bạn trồng cây con các bạn lưu ý cho mình như thế, trồng ra giữa thùng, hoặc trồng giữa thùng, hoặc trồng xịch lại một tí để cây khi mà cây nó phát triển nó lớn lên thì nó cong ra là vừa, nó không bị dựa vào cái thành thùng này. Còn đối với chăm sóc cây đu đủ và bón phân cho cây đu đủ trong từng thời kỳ thì rất là dễ thôi. Như cây con mình vừa trồng thì mình sẽ không bón một cái gì cả, tại vì đất trộn của mình nó đã đầy đủ dinh dưỡng rồi. Và một phần đu đủ là rất nhạy cảm với phân. Khi mình bón một cái gì, phân gì quá nhiều, cho dù phân nước hay phân chuồng, nó cũng sẽ gây ra nấm bệnh cho rễ cây và ảnh hưởng đến cây. Rễ đu đủ dễ ăn trên bề mặt đây, như cây này. Cây này từ lúc mình trồng từ cây con đến tầm bằng như này là mình chưa bón một cái gì cả, chỉ có đất khô mà ăn thôi. Tại vì cái thùng này là cây đu đủ này ở một góc khác, thùng này thùng cũ mình tận dụng lại, chứ mình không phải là thùng mới. Như cây đu đủ con, từ lúc mình trồng đến bằng tầm này thì bắt đầu mình mới bón. Mình có thể so ngón tay cho các bạn hình dung đây. Đây, gốc của nó đã bằng 2 ngón tay của mình rồi thì bắt đầu mình mới bón phân. Bón phân thì mình bón hỗn hợp phân, mà mình đã có một clip chia sẻ kinh nghiệm trộn hỗn hợp phân để bón cho cây ăn quả ngắn ngày trên sân thượng. Đấy, mình cứ hỗn hợp với mình bón thì mình rải đều trên bề mặt, chứ mình không ấp vào gốc. Rễ, các bạn lưu ý là rễ của đu đủ là nó ăn nổi trên bề mặt chứ nó không ăn xuống. Các bạn lưu ý như thế nhé. Rồi, bây giờ đấy, cái tầm ý là cứ khoảng 10 đến 15 ngày các bạn rải một lượt mỏng hỗn hợp phân ý cho mình là ok thôi, chứ đừng rải quá nhiều. Đu đủ là nó dễ ăn nổi trên mặt đất chứ không phải là ăn chìm xuống, nên nó rất nhạy cảm với phân. Nên các bạn lưu ý khi bón phân, cho dù phân nước hay là phân cám, các bạn bón ít một thôi, đừng bón tống quá nhiều cùng một lúc. Cây đu đủ nó sẽ bị sốc phân và xoăn lá. Như ở đây cây đu đủ của mình này, chả bón cái gì, chỉ có tưới nước không từ lúc trồng đến giờ. Vừa rồi mình đã nói xong về cách chăm sóc cây đu đủ trong thời kỳ phát triển. Bây giờ mình xin phép chia sẻ tiếp cách chăm sóc cây đu đủ trong thời kỳ ra hoa đậu quả. Để cây đu đủ trong thời kỳ ra hoa đậu quả đủ chất
để tạo quả, đầu tiên ta phải bón thêm phân chuồng. Phân chuồng hoai mục, bón từng ít một, chứ cây đu đủ rất là nhạy cảm với phân. Chúng ta bón quá nhiều sẽ gây đến vàng lá và sun ngọn. Sau đó 5 ngày mình bổ sung tưới dịch chuối, và 10 ngày tiếp theo mình bổ sung hỗn hợp phân đất dành cho cây ăn quả ngắn ngày trồng trên sân thượng, như bài hỗn hợp trộn phân đất bón cho cây ăn quả ngắn ngày trồng trên sân thượng. Mình đã có một video clip riêng cách trộn và cách chăm sóc, hướng dẫn bón cho cây ăn quả ngắn ngày trồng trên sân thượng và dịch chuối. Thì mình đã có một bài riêng, một clip riêng nói về cách làm dịch chuối và cách bón tưới dịch chuối cho cây ăn quả ngắn ngày, cho rau và cho hoa lan cây cảnh. Mời các bạn tham khảo hai bài ý. Thì đối với mình thì mình bón hai cây đu đủ này với lịch trình như sau. Đầu tiên, khi cây có hiện tượng ra hoa và đậu quả, mình bổ sung ngay thêm một chút phân chuồng xung quanh, bón xung quanh gốc, chứ mình không bón ấp vào gốc. Đây, như các bạn thấy, mình bón xung quanh gốc rất là cao, nhưng mà gốc thì thập lỏm ở dưới, không có tí phân nào. Mình chỉ bón xung quanh thôi, chứ không bón ấp vào gốc, vì cây đu đủ nó rất nhạy cảm với phân. Đầu tiên là như thế, mình bổ sung thêm phân chuồng hoai mục. Sau đó 5 ngày mình bổ sung thêm dịch chuối, mình tưới dịch chuối, pha loãng ra tưới. Và sau đó 5 ngày tiếp theo là mình bổ sung thêm hỗn hợp phân đất dành cho cây ăn quả ngắn ngày trồng trên sân thượng. Cứ như thế mình bổ sung theo một vòng tuần hoàn khép kín. 5 ngày mình bón dịch chuối một lần, và 5 ngày tiếp theo mình lại bón hỗn hợp phân đất, mỗi lần một lượt mỏng và dịch chuối pha loãng. Thì cây đu đủ sẽ được hấp thụ từ từ, chứ không bị sốc phân và gây chết sót cây. Các bạn chú ý cái khoản ấy, cây đu đủ rất là nhạy cảm với phân, nên mình bón gì thì cứ từng chút mình bón một. Tại vì sao mình phải chắn cái tấm nhựa như thế này để mình bón thêm, là tại vì rễ đu đủ là dễ ăn nổi trên mặt đất. Phần chính rễ của đu đủ là ăn nổi trên mặt đất, chứ không cắm xuống dưới. Tại vì đu đủ rất là sợ úng. Úng cái là cây đu đủ là chết ngay, chứ đừng, dễ nó ăn lên trên. Khi mình ví dụ như cái thùng phân này, thùng đất này, mình đổ 2/3 thật đấy, nhưng mà về sau là mình cứ bón dần lên là nó sẽ đầy thùng. Đầy thùng thì mình sẽ kê thêm như thế này để mình bón thêm. Đấy, như cây đu đủ này thì mình có thể khai thác liên tục trong vòng 6 tháng, 6 đến 8 tháng mình cứ bón thôi. Đây, như mình chắn cái alu này, mình có thể đổ thêm khoảng 10 cm phân nữa. Thì đến lúc mà mình khai thác từ 6 đến 8 tháng, cây đu đủ nó cũng cằn rồi, nó cũng thoái hóa rồi, thì mình nên thay cây mới và mình trồng lại từ đầu. Chứ mình không nên chắn cái này lên quá cao và quá nhiều, vì trồng trên sân thượng mình chỉ trồng được thế thôi, chứ không phải như dưới đất thổ mình trồng được ăn từ năm này qua năm khác. Thì không đất đâu mà mình bồi vào được, không phân đâu mà mình bồi thêm. Tại vì cái thùng này mình chắn như này nó là gần như là quá tải rồi. Đấy, nên các bạn lưu ý như thế. Như vậy mình đã chia sẻ xong toàn bộ kinh nghiệm của mình trồng đu đủ trên sân thượng. Các bạn có gì không hiểu hoặc có chỗ nào không hiểu thì vui lòng để lại lời nhắn ở dưới video này, mình sẽ trả lời đầy đủ. Hoặc các bạn có thể gửi tin nhắn trực tiếp đến Facebook của mình sẽ trả lời một cách nhanh nhất và dễ hiểu nhất. Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn đã theo dõi video.